Xin chào quý vị. Hôm nay tôi muốn làm trình diễn vừa là mang tính thí nghiệm và trình diễn cái khả năng chịu đựng của cái lõi lọc công nghệ bấc thấm này xem đến đâu. Đấy, trước mắt quý vị đây là một cái mương ở xung quanh một cái khu đồng này. Đấy, nước đỏ ngầu, tức là đục huyền phù sa lơ lửng trong nước rất là lớn. Đấy, không khác thì nước sông lúc mà ngập lụt, bởi vì khu này cũng mới bị ngập lụt xong đấy quý vị ạ. Thế thì đây là cái máy chạy bằng ắc quy, bởi vì không có điều kiện kéo điện được ra tận đồng ruộng này, cho nên là làm cái máy di động chạy bằng ắc quy. Đấy, đây gọi là siêu bơm đây, siêu bơm chạy ắc quy 12V. Qua cái lõi lọc thì đây là tôi chỉ dùng một lõi thôi, cái lõi lọc Forever, chia làm cái tem này, lõi Forever đây, và lắp trong cái này. Lát nữa tôi tháo quý vị xem. Đấy, thế thì từ cái nguồn nước mà nó đỏ như thế này đó, thì chạy lên đây qua lõi thì quý vị đây, quý vị nhìn thấy tay đây nước hứng ra đây đã thấy trong này. Và bây giờ tôi lấy ra cái, cũng xin lỗi là không mang đủ dụng cụ, không mang cái cốc thủy tinh đi để lấy cái dụng cụ chứa nhìn cho rõ. Thì tôi hứng ra cái túi ni lông đây. Thế mà quý vị nhìn thấy là nước sau lọc trong suốt như thế này, thậm chí có thể uống luôn được. Thế cái này là mỗi một lần làm thí nghiệm này là tôi thường mang kết quả đi phân tích để xem cái khả năng lọc của nó đến đâu. Thế có cả những lúc mà làm lọc từ nước sông Tô Lịch mà ra bên này là đủ tiêu chuẩn nước uống luôn quý vị ạ. Đấy, là không còn hết cả kim loại nặng, hết cả vi khuẩn, vi trùng. Trong khi đó cái nước nguồn đầu vào mang phân tích là rất là ô nhiễm, rất là lớn. Ô nhiễm kim loại nặng rồi ô nhiễm vi khuẩn, vi trùng là không thể uống được, không uống được. Nhưng mà sau lọc là đảm bảo được là đủ tiêu chuẩn uống được. Cái này tôi có phiếu phân tích, là sau tôi sẽ gửi qua video để quý vị xem. Cái tiếp theo nữa là với cái mức độ mà nó lọc như này, chạy từ nãy giờ như thế là được tương đối lâu rồi, với công suất chừng khoảng là với mức độ dòng chảy như thế này thì nó khoảng 500-600 lít một giờ quý vị ạ. Và nếu mà tích hợp 3 lõi vào như thế này thì nó sẽ được khoảng một khối rưỡi một giờ, đủ cho bằng cái mức độ là cái công suất máy bơm của tại lọc tổng gia đình. Thế thông qua cái việc khảo nghiệm cái thí nghiệm này thì tôi muốn chứng minh được là với cái công nghệ sợi bấc thấm như thế này thì có thể là ta áp dụng vào làm cái máy mà lọc nước tổng gia đình ấy thì sẽ rất là tốt. Nó có thể lọc được các nguồn khác nhau, từ nguồn nước giếng khoan là nước ngầm đấy, rồi nước mặt là nước giếng khơi, nước sông hồ, mương, kênh mương thủy lợi, thậm chí kể cả ao tù, thậm chí là kể cả cái nguồn nước ruộng, nước sông mùa ngập lụt như thế này. Thế và nó lọc xong thì sẽ cho gia đình ta một cái nguồn nước là ổn định. Đấy, đủ dùng trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày cho một hộ chừng khoảng 5-6 người. Thế là như thế là báo cáo quý vị là cái thực nghiệm sử dụng được vào ấy, thì có thể sử dụng cái lõi này lọc trong rất nhiều cái tình huống khác nhau. Ví dụ như là lọc nước khẩn cấp để lấy nước sinh tồn trong cái lúc mà ngập lụt, hoặc là những cái nhà, những gia đình mà bị cô lập ở giữa cái vùng lũ đấy. Điều thứ hai nữa là trong cuộc sống bình thường hàng ngày ấy, thì có thể là ta dùng làm cái máy lọc nước tổng gia đình. Đấy. Tiếp theo nữa là có thể áp dụng cái công nghệ này để lọc cái nước khẩn cấp sinh tồn đối với khi tôi tích hợp vào trong một cái phao cứu sinh. Tức là một cái bộ lọc như thế này kích hợp trong một cái phao cứu sinh ấy, bơm hơi vào là nó kéo nổi được 1-2 người lớn khỏi phải thoát khỏi đuối nước. Và khi dừng được ở trên cái điểm cao nào đó thì người ta dùng luôn cái phao đó, người ta chứa nước sạch này, người ta dâng lên cao tí và nước tự chảy qua cái lõi này là có thể đạt được là nước vệ sinh đó, thậm chí là cần thiết lên ta có thể uống ngay được. Đấy, để cứu khát trong cái lúc khát đã. Đấy. Thế xin chào quý vị và hẹn gặp lại. Xin quý vị nếu thấy bổ ích thì cho một like và đăng ký kênh để các video sau tôi gửi. Số điện thoại là kỹ sư Nghĩa, chuyên nghiên cứu về nước, chuyên nghiên cứu về xử lý nước ấy. 08 5533 1926. Xin nhắc lại 08 5533 1926. Xin chào và hẹn gặp lại.